dùng quê hương, mày khổ ngay lại đưa nhờ mương anh linh ngày hùn nọ hơi anh cứ đây dùng bộ hôm ngày giao cơm mà còi cơm đô mà un đưa ra anh hơn chưa đi chưa biệt xóm khao hôm nay anh định giạt giáo tình thương nụ nọ ơi bây giờ là phải giải quyết sự việc là mà đi hôm nay là đêm thôi ngày lên vừa linh về chiều về trưa đuôi bình ơi anh ơi đun cá má nhà mới cho ngài vua linh đưa bán lột tiếp tay cho hà ơi anh đưa uốn má thay mặt ra đi ngỡ đưa uốn cảm ơn ta nghĩa tình hôm nay đây anh hơi uốn chào các anh chị cha mưa xa vương chẳng ngày đường dài về đi về là đi thăm chiều thăm trường về là đi hát na dồn răng thương cho ngày bụi đài anh hơi mời anh cất thiêng linh lời đưa hát na dùng vây rơi đêm bụi đài anh hơi xin cha un bàn xa phương hôm nay về là chiều về trường gặp nhau đã bàn un gặp nhau ngoài chiều nhà cha đời mình hát ca dùng là qua đêm vui cùng nó ơi ôn mang cho làm bừng nôn thầy anh bố dặn về trường thăm cha ơi anh thiên à un à má ngò cha ca nôn hình măng à như xiang à lông à đèn lông à chiang tầm nôn nòi má ca du chăng ngòi như đưa hà la đôi bàn đôi vương trời đã giờ anh ơi anh mong đéo thì lô rồi đưa
ta dùng đổi lưới nhà cha cùng nói. Lửa cả khi hát ta nghĩa hát tình đưa ôn an xin phép gia đình ở bên đại anh hơi còn thắng chí nữa nó ơi đưa mình xin phép ba đổi lưới đi lình cùng nó lửa cả hết cháu bố mệt lệnh chuông đưa cháu đền bán vương ngồi đi xin phép bố cho mẹ chuông cho con hát na dồn cùng bán phương nơi xa hạnh hơi un xin phép nhà trường đời anh xin phép đặt mương ơn ý cùng nói đỡ ha đều xin kỳ xin trai đỡ ha hát na dòng về mà bụi hay đã giờ anh hơi xin phép bố đặt mê mương đêm vui cho con hát dùng bàn phương hôm nay cùng bố mẹ ơi xin phép bố mẹ đều ngồi cho tôi hát na dòng kết la đêm bụi con bố mẹ ơi xin phép em mang lòng nhà cho un hát dòng một lá đêm bụi của ngày ngày ni xin phép cái bóng đèn kỳ cho ha hát na dùng vẫn na vi đi lình nửa giờ anh hơi xin phép cái chiều lại ngồi cho tôi hát ta dòng mỗi đêm bụi của ngày ùn ơi đêm đã khuya khoảng vắng vía đưa xin phép về mà qua là tôi giờ anh hơi đêm khuya bụi lắm nó ơi hôm nay anh mà na un ha mình hơi gặp nhau đâu nói hôm nay ha mới gặp kha cho phép ôn hỏi nga là thêm chị cô ngày anh hơi ở thằng thì mạnh hào thằng bồ thà xin sâu đừng thắng cho anh cũng nói dù sốt hay thêm sâu anh hơi ý là bố mẹ về rơi đã cho ra em hay thì em bố lại to tương mong thằng un lắng lắng em mướn bố cho un nói
mặt à lơi à bố bong à cà la bùi à thiên anh à chỉ ngã thức ca là bùi à đức ca chung đầu nói cảm ơn anh bố tỏ rõ tương anh nhà chung đã về đất về mương quê em đây anh ơi hôm nay mới đến đất đến mương mẹ gặp u na bản phương kết quen cùng nói anh về đến đất đến mưa hạt bụi cho chiều cho trưa un ơn lòng hay anh ơi có chi ơn lòng mà nôn nàng hôm nay hát ta dùng kẻ lang cho bụi rượu nọ ơi hát ta bụi đỡ chuông chiều nhà ngài từ nay làm mà lột nhiều tai hơn xưa đã giờ anh ơi anh à vì là thấy điện à số cha nông đồn còn à, nhiều cái anh mặn mướn lòng thôi hùn nọ hơi anh à hơi à, cái đợt xóm kha ô thầy à cu đôi à mời hắn hỏi rõ ra chưa đi chưa biệt xóm khao hôm nay anh định giạt giáo tính thường nụ nọ xóm khao má đôi mời anh ơi có hồ cảnh ở tàng hoa binh lạc sơn văn nghĩa anh hay anh mang bụi nhật quê hương là cả sơn cầu khánh tàng ở quê mương mang ở đầu nọ ơi khi nói anh về đợt về mưa thầm quan mộ chiến đỏ lương nơi nì ơi anh ơi đêm nay con hạt bê nàng ngày giàu đời anh đi dụng đàng hoàng cảm ơn cùng nói cùng chính ý mời nga ơi hoàn thành tốt đẹp về rơi mới đi giờ anh cứ đi đỡ biệt quê hương mày khâu nghe lại anh mương o quyền cùn nọ ơi khi nó mà thôi nga đẹp anh ơi ổn đưa anh đi dùng về rơi thăm quan hay anh hay hôm nay khuya khoảng hơi trăng đưa hạt nó dùng đang hoang là bụi thôi giờ anh ơi đêm khuya anh hạt chưa bay un nang
ngày giàu tháng khơm đàng hoàng minh đi ùn nói em nhà cứ đây lại hôm ni ngày giao cách nhớ biệt cha thi mắt đỏ giờ anh ơi đi mà nay đấy rồi ngả quê hương mày khó ngay lại đưa nhờ mương anh linh ngày hùn nọ ơi anh cứ đây dồn bộ hôm ngày giao cơm còi cơm đô mà un đưa ra anh ơi nói lời phải giữ lê lời đừng như con bữa mà đỏ rối lại bà lại un nói un chỉ đưa qua hoa cờ ri nhà đi un trở lại quê mương quê em đại anh ơi nếu đưa qua hoa là cờ là thì un khỏe ở lại anh thì tha sao un nọ ơi thì em về đợt về mương còn un lỡ lại cái trường nhà cha ra nình ơi nếu un quay lại nhà trường hình đi ó ăn bàn phương thăng cho ùn nọ ơi ùn vãi quay lại nhà trường đưa anh mổ đoàn đi đường bình an rồi hãy anh ơi nếu ùn quay lại nhà trường hẹn hò y quê lại bay ùn mương cho bụi hay ùn nói ùn hào đưa má đến đợt để ngã mương những ngã lo cái bàn cái phương cười cho ra hay anh ơi đừng răng đéo đi mà thương đoạn đường con gặp pa ùn mương đừng lo ùn nọ ơi đưa anh mà đi chẳng đường ra khi ùn bố bài nga chôn nó kèn cho anh ơi thì là ùn nói anh mắng thằng anh mắng đã cha đã lìa lắng mắng khơi nụ nọ ơi ùn mến ăn thật ở thang ùn chăng dối là dù là nửa cầu ra hay à anh ơi ùn à răng y mắng quỷ mắng à sâu dù sao à chăng à nữa quả cầu có nhau cùn nói ùn à mình à phan đã đón thuyền ê nhà ơi răng ngã rì ma viên đôi hà đã hay à anh ơi tia cả răng ngã câu nhớ câu thương bao nhiêu lưới khi đoạn đường hôm nay đâu nọ ơi
chi ta dùng cho buổi trưa hà rễ ngã bàn rễ ngã phương trăm năm chi hay in hơi ca ma ơn na un la ma un ơi mình là bạn na đời đi chơi rùn nói em à ơi un có cho em có du chưa răng cầu thương nhờ vậy đời ở rình đã giờ em khi đi em đã có răng người sương cứ đời người băng cứ yêu ùn nọ hơi ôn chăng nhất chỉ bằng lòng ôn la thận nữ bảo đôn ôn vô diện ôi hay anh hơi xin là anh đỡ ôn an là vợ hiền đỡ ôn chúng á thủy bể chung á un thôi ya mặt na ván đà đong á thuyền na những diện na ê nga gặp ở phiền là chỉ un nói biết na rằng á ván đà đong á thuyền anh ơi đừng nói đi mà phiền đôi hà đã giờ anh hơi anh thăng cho đẹp đêm vui mẹ anh mẫn un cứ hạt đã trướng nhà cha đầu nói hạ ta chơi mà ta dùng đáng hoa vượt lên bán cây lộc vàng cho hà đã giờ in ơi in à về la thấy chiều thấy trường chỉ mong an lộc về đất mương đưa chưa rồi ùn nọ hơi in à ơi mà con cái bốn phương ổng ngay về là chiều về chuông xin cha phuật lên sẽ ban lộc tiếp tay đưa hồn bầu hồn ngài hồn xưa nữa hay anh hơi thì na anh bồ rô thang cho anh hỏi un xin nắng là chỉ cùng nó hơi xin un mà sâu lắm anh hơi nói tha anh hơi vậy đừng cười em xin un mà la nghe anh hơi hiện nay ôn không vậy rơi nơi đi luôn hạnh ơi sau số cha bố mẹ đã cha cho họ phải buồn bên chỉ mà có khoản ôn nói bữa nay nghe cặp ôn anh ơi cửa hộp và nghĩa là to thêm em đã anh ơi bầu răng xin nghĩa có duyên hôm nay anh gặp bạn hiền là hỏng ôn nói
chắc bộ ôn ma với mê đạch em ơi cày thên là nghe vậy rồi y mong trẻ đại ơi hẳn chắc có nghĩa có tình cho thiên an gặp pha em mình ơn đi đâu nọ ơi cảm ơn ơi tâm lòng đau đường xa khá già dạt giao nguyên đi ơi em à về là gặp phụ nữ mương khao mai câu nghe lại ao lục nào em quên này u nói cảm ơn cái tâm lòng vang khi nó mang nhớ em chàng về thăm em à về tâm đã trăm mương quê hương làng xóm mương khao của em đại ơi ngày nó đi chợ về làng thì em bao giờ ổn nắng nơi nỉ hay ổn nói em cứ về dùng đàng hoàng đợi anh dùng công kha cho bụi hình hơi hôm nay mới gặp lần đầu mãi câu nghe lại muộn mò như thường cùng nói em ơi má lời nhớ tiếng thương hà đường cho chẳng đường dài bầu đi ra giờ em ơi nhớ thương câu hát lời thăng họ phải nhún nói em băng ma lo hay ồn nói ồn măng lo lắm em ơi ồn lo mọi chuyện miệng đời thế gian nuôi ngôi thế gian cứ mặc cả bó răng nhưng mà chữ nghĩa uốn ó răng là chỉ hay uốn nói hát đã vui chiều vui chương hay hạ răng nghĩ nhỏ kẻ đường đêm khuya rồi giờ em ơi cảm ơn uốn làm nó ơi đưa mình nghĩ nhỏ ca đổi lưới ơn đi đâu nói hôm nay uốn rau trước đoán khâu em ơi đừng ngắm mà sao lòng em ơi thông cảm cho uốn cô là bụi hả phải hát đã luôn mới hay đã giờ em ơi cho dù uốn đòn uốn rau nhưng em cứ ta giạt sao trương nha trà uốn nói thế là tốt lắm đẹp nôn đêm mà khuya chúc chiều trường rung vượt linh chúc ngày ngày thổi gió lên
ngày hà giao làng không về đến đuôi bình na giờ anh ơi bồ cưa ngôi phù ngôi đền tuổi con chia má cài chìm mưa ngã mưa chủ đầu nói ê nhà ơi đã chuộc đã chao ê nhà ơi hà đã hạt giạt na giáo là bụi rồi giờ anh ơi thế là tay lại cầm tay mãi khâu cứ nhớ cái ngày mà linh hay ùn nói đỡ hả nghi nhạc hồi ngày à giao tiệp mà tục đôi lời hát vui đã giờ in hơi xin chào các mẹ chữ điêu nguôi đứa con tiếng thiêng rừng lưỡi ơn hì đại ùn này.